Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về từ Hán Hán số 9. 교, 교, Từ này có nghĩa là gì? 교, Có nghĩa là bạn cùng trường, đồng môn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu xem từ này được cấu thành từ những Hán từ nào nhé. Đây là một danh từ 교, hiệu, hữu. 교, Hiệu có nghĩa là trường, trường học. 우, Hữu có nghĩa là bạn bè, bạn. Nghĩa chính của nó là bạn cùng trường, đồng môn, bao gồm những người đang học, đã tốt nghiệp cùng trường, hoặc những người có mối quan hệ với nhau cùng một trường. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về phần ví dụ. Các bạn sẽ được nghe 2 lần. 졸업 후에도 교우들과 자주 연락합니다. 졸업 후에도 교우들과 자주 연락합니다. 졸업, 졸업. 후에도, 후에도. 교우들과, 교우들과. 자주, 자주. 연락합니다. 연락합니다. 졸업 후에도 교우들과 자주 연락합니다. Câu này có nghĩa là sau khi tốt nghiệp tôi vẫn thường xuyên liên lạc với những người bạn cùng trường. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về phần lưu ý. 교우, Có sắc thái trang trọng hoặc văn viết. Trong đời sống thường ngày thì chúng ta sẽ ít dùng từ này. Thay vào đó chúng ta sẽ có một số từ tương tự. Ví dụ như 학교 친구, là bạn ở trường. Thứ hai 동창, là bao gồm những bạn học cũ, bạn cùng trường. Nhấn mạnh đó là những bạn học cùng một trường, tuy nhiên không nhất thiết phải là bạn cùng lớp, vẫn sử dụng từ này. Từ thứ ba, 동문, nghĩa cựu học sinh, sinh viên của một trường. Từ này thường được dùng khi đã nói những người tốt nghiệp hoặc đã rời trường, đặc biệt dùng trong ngữ cảnh của đại học. 요, Trong đời sống hàng ngày thì chúng ta sẽ ít sử dụng từ này hơn. Tuy nhiên, các bạn sẽ gặp nhiều trong văn viết, tên tổ chức hoặc văn bản của trường học, những chủ đề liên quan tới giáo dục. Nếu như các bạn đang ôn thi topic 4 đến topic 6 thì chúng ta ưu tiên học từ này một chút nhé. Khi giao tiếp hàng ngày thì các bạn có thể sử dụng các từ bên dưới như sau. Ví dụ như là 학교 친구, 동창, 동문, tiếp theo đây chúng ta sẽ cùng nhau ôn lại những gì đã học. 요, Từ này được viết như thế nào? Nghĩa của nó là gì? 요, Từ Hán Hán của nó là gì? 우, Hán Hán của nó là gì? 요, Hán Hán là gì? Đây là từ cuối cùng trong bộ Hán Hán âm Q, hiệu, có nghĩa là trường, trường học. Sau khi kết thúc học chính từ, các bạn quay lại video có viền màu vàng và chuẩn bị làm bài kiểm tra. Đặc biệt chú ý các bạn phải học thật kỹ các từ đính kèm thì các bạn mới có thể làm được bài kiểm tra này.